Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết sau khi đánh bại Cung Độ Vân tại trận giao chiến của Hẹn Ước 1 năm và loại bỏ tận gốc nhà họ Cung, tiếp theo Sở Phong sẽ làm gì không? Nếu tò mò về hành trình kế tiếp của anh ấy thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nha. Đầu tiên, sau cuộc chiến sinh tử đó, vì có sự góp mặt của nhiều thế lực lớn, Thanh Long Tông đã chính thức được thăng cấp trở thành nhất đẳng tông môn. Và dĩ nhiên, Sở Phong cũng trở thành đệ nhất đệ tử hạch tâm của Thanh Long Tông. Với thân phận này, cộng thêm việc hắn kết giao bằng hữu với lão tể của Phủ Kỳ Lân thì hắn nhận được rất nhiều đãi ngộ và tài nguyên tu luyện. Không giữ cho riêng mình, anh ấy đem chia đều cho tất cả huynh đệ Sở gia trong Thanh Long Tông. Kế đến, để có thể thực hiện mục tiêu trở thành tu la võ thần, Sở Phong đã cùng Đàn Đản đi đến cấm địa Linh Dược Sơn. Mở ra một tấm địa đồ cũ kỹ, hắn khởi động ngự không thuật rồi tiến vào Vạn Cốt Mộ Phần, mà khi Sở Phong xuyên qua thông đạo kết giới, tiến vào cửa thì hắn liền bị khung cảnh nơi đây làm cho khiếp sợ. Bên trong một tòa cung điện nguy nga, vô số hài cốt của cao thủ huyền vũ cảnh nằm la liệt dưới mặt đất. Chứng kiến những thi thể này vẫn còn bản nguyên, Đàn Đản vô cùng phấn khích và Sở Phong dĩ nhiên không hề khách khí, giúp nàng hút hết những bản nguyên của đám cường giả kia. Tuy nhiên, hắn cũng không khỏi lo lắng, nhiều cao thủ huyền vũ cảnh đỉnh phong như vậy, vì sao toàn bộ đều bỏ mạng ở đây? Trong khi hắn còn đang mải suy nghĩ về vấn đề này thì Đàn Đản đã lần nữa tiến cấp đến huyền vũ tam trọng. Tất nhiên, nương theo tu vi, Đàn Đản không ngừng tăng lên thì sức mạnh của Sở Phong cũng đồng thời được ảnh hưởng. Tu vi như thế, nếu kết hợp với lôi đỉnh kim sắc của Sở Phong liền có thể đạt tới huyền vũ tứ trọng. Mà lấy thủ đoạn của Sở Phong, dù là người huyền vũ bát trọng cũng không sợ, người huyền vũ cửu trọng cũng có thể đánh một trận. Ở cấp độ huyền vũ không nói tới vô địch, nhưng cơ bản là không sợ người nào. Điều này khiến cho Sở Phong và Đàn Đản đều vui mừng không thôi. Trong khi hai người đang đắm chìm trong vui mừng thì một giọng nói già nua lại đột nhiên vang lên sau lưng Sở Phong. Tiểu quỷ, ta thực sự không nhìn lầm ngươi. Một năm nay, tốc độ trưởng thành của ngươi còn nhanh hơn so với tưởng tượng của ta. Người này không ai khác, chính là lão giả lúc trước đã cho Sở Phong tấm địa đồ tiến vào nơi này. Vị lão giả ấy vẫn mạnh mẽ như trước đây, cho dù hôm nay Sở Phong là một võ giả nguyên vũ thất trọng, một vị khôi bảo giới linh sư, nhưng đứng trước mặt vị lão giả này, hắn vẫn nhỏ bé như vậy. Ánh mắt Sở Phong ngưng trọng, dùng giọng điệu cung kính hỏi: "Vị tiền bối này, ngài là người sáng lập Thanh Long Tông, Thanh Long đạo nhân sao?" Ha ha, không ngờ ngươi thông minh như vậy, đã sớm đoán ra ta là ai. Lão giả cười một tiếng, mặc dù không có trả lời thẳng nhưng cũng đã gián tiếp cho Sở Phong một cái đáp án. Nói chuyện một hồi, Sở Phong mới biết được rằng thì ra tinh thần lực của anh ấy chính là nhờ ngày đó được lão nhân gian này khai mở. Sau khi quan sát Sở Phong một phen, cảm thấy rất hài lòng thì vị lão giả cũng dẫn hắn đi nhận một phần lễ vật. Trên đường đi, giọng nói Đàn Đản thao thao bất tuyệt trong đầu hắn: lão đồng này thực sự có bản lĩnh đấy. Tu vi của ông ấy cũng còn sống, chỉ sợ không chỉ Lam Bào, rất có thể đã tiếp cận vô hạn, có lẽ đã đạt tới cấp bậc tử bào giới linh sư. Nghe vậy, Sở Phong thất kinh hít vào một ngụm khí lạnh. Đúng lúc này, Thanh Long đạo nhân mở miệng nói: "Sở Phong, giới linh bên trong cơ thể ngươi rất lợi hại, nhiều bổn nguyên như vậy mà có thể thôn phệ tất cả trong khoảng thời gian ngắn, khẩu vị của nó khá lớn đấy." Nghe lão nói thế, Sở Phong chợt giật mình, hắn trong ngàn lần cũng không ngờ giới linh bên trong cơ thể mình lại bị đối phương nhìn thấu như vậy. Nhìn bộ dạng bị bóc trần của hắn, Thanh Long đạo nhân mỉm cười nói: "Không cần khẩn trương, lấy thiên phú của ngươi, có giới linh bằng lòng trợ giúp ngươi cũng là chuyện bình thường. Huống chi nó còn là một con giới linh rất lợi hại, có thể nói đây là một chuyện tốt, ta cảm thấy vui mừng thay cho ngươi." Thấy sư tổ không hỏi tiếp thì Sở Phong cũng yên lòng, vì vậy hắn lập tức nói sang chuyện khác: "Sư tổ, những bạch cốt kia đến tột cùng là từ nơi nào tới? Tại sao nhiều cường giả như vậy lại vùi thân ở nơi này?" Phía đối diện thanh âm trầm ấm vang lên: "Sở Phong, thử không giấu gì ngươi, ở Thanh Châu chúng ta có một đế táng, mà nơi này chính là một trong những cửa để vào đế táng đó. Năm ấy, vô số cường giả đến đây muốn mở đế táng này, nhưng cuối cùng tất cả đều bỏ mạng. Bên ngoài chẳng qua chỉ có một nhóm người này ngã xuống, nhưng ở chỗ sâu trong đế táng này, ngay cả thi thể cường giả thiên vũ cảnh cũng xếp thành núi." Sở Phong vô cùng kinh hãi, nhưng Đàn Đản lại vui như nông dân được mùa, nàng thúc giục: "Sở Phong, mau hỏi lão đầu này xem di cốt của cường giả thiên vũ cảnh ở nơi nào." Không đợi Sở Phong mở miệng hỏi thì Thanh Long đạo nhân nói trước: "Nói với giới linh trong cơ thể ngươi không nên đặt chủ ý lên những di cốt đó, bởi vì nơi đó ngươi căn bản không vào được, ngay cả ta cũng không vào được." Xẹp ta mộng tưởng của Đàn Đản thì lúc này hai sư đồ cũng đi đến nơi Thanh Long đại nhân muốn dẫn Sở Phong tới. Đến đây thì cũng hết tập 1/2 Tu La Võ Thần. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.